Game xin chào tất cả các em. Nay Game cùng các em lái cái xe rơ moóc chở máy xúc, xe lô, xe san gạt đi làm việc. Đầu tiên chúng ta đánh chiếc xe rơ moóc đến để chở các cái xe đi làm việc. Xe thứ nhất chúng ta nói là máy ống, hay còn gọi là máy xúc. Chúng ta lái cái xe máy xúc lên trên cái xe rơ moóc chúng ta chở đi. Xe rơ moóc chúng ta rất là dài, chúng ta lái rất là khéo, các em lái rất khéo. Nếu thì xem video các em nhớ đăng ký kênh này ủng hộ HeavyExcavator. Theo một chiếc xe lô, điều khiển chiếc xe lô lên trên chiếc xe rơ moóc. Đó, chúng ta bắt đầu điều khiển xe rơ moóc đi. Chúng ta lái cẩn thận không nên lao các cái xe ở bên đường. Chiếc xe rất là dài, rất là khó lái.
sang đường bay. Đánh xe vào bãi. Rồi bây giờ chúng ta lái xe lung xuống. Đi theo chiều mũi tên chỉ dẫn màu xanh ở phía trên này. Đây, chỗ khu vực để xe. Xe đã đánh vào. Tiếp theo ta lái chiếc xe dấu móc đi để chở chiếc xe cuối cùng trong cái video này. Lái theo chỉ dẫn của mũi tên màu xanh. Quẹo trái. Đó, chúng ta lại quẹo trái tiếp. Giờ là lái chiếc xe cái máy san gạt. Đưa lên chiếc xe dấu móc. Tiếp tục quẹo phải theo chiều mũi tên màu xanh. Quẹo trái theo sự chỉ dẫn của mũi tên. Như vậy chúng ta đã đánh xe vào khu vực đó. Giờ chúng ta đánh xe xuống. Cái công việc của chúng ta lúc này chỉ còn lại chiếc xe cuối cùng này. Trong video ngày hôm nay chúng ta xin chào các em, hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.